Giao tranh giữa Nga-Ukraine tiếp tục diễn biến khốc liệt. Thượng tướng Ukraine nói không nơi nào nóng hơn pháo đài Bakhmut. Không dừng lại ở đó, lực lượng Kiev còn khẳng định hỏa lực Nga đốt cháy mọi ngóc ngách của thành phố chiến lược miền Đông. Cùng lúc đó, NATO cảnh báo Bakhmut có thể thất thủ trong những ngày tới. Bên kia chiến tuyến, Nga tuyên bố củng cố phòng tuyến sông Dnipro trong khi Ukraine có khí tải mới. Đáng chú ý lại lộ thêm bằng chứng Iran đã và đang bí mật gửi các lô vũ khí khủng cho Moscow. Tuy nhiên, các binh sĩ Wagner ở tiền tuyến mệt mỏi nói rằng họ phải mượn đạn từ các đơn vị khác để chiến đấu, thực hư ra sao? Một số tin tức khác, nạn tham nhũng vẫn lan rộng bất chấp chiến dịch đả hổ ở Trung Quốc. Argentina cử sĩ quan quân đội đến Rosario truy quét tội phạm sau vụ đe dọa gia đình Messi. Đụng độ trong biểu tình phản đối cải cách hưu trí ở Pháp. Thanh niên 25 tuổi người Liban tự chế tua bin gió phát điện. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu, đặc biệt ở chiến trường Bakhmut, cùng với nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Theo Reuters đưa tin, tư lệnh bộ binh đồng thời là chỉ huy lực lượng quân sự phía đông của Ukraine, Thượng tướng Oleksandr Syrskyi, ngày 8 tháng 3 đã đến thăm các binh sĩ ở thành phố Bakhmut, đồng thời trao các danh hiệu quân sự cho quân nhân phục vụ tại vùng chiến dịch này. Kẻ thù rồi sẽ bị tiêu diệt và Ukraine sẽ giành chiến thắng vinh quang cho mọi người và cả Bakhmut, nơi chứng kiến giao tranh khốc liệt nhất hiện nay và không nơi nào nóng hơn ngoài pháo đài Bakhmut. Ông Syrskyi nói trong video được đăng tải trên kênh Telegram của mình. Trước đó, người sáng lập công ty Wagner của Nga, Yevgeny Prigozhin, trong cùng ngày tuyên bố nhóm lính đánh thuê của ông đã kiểm soát hoàn toàn phần phía đông của thành phố Bakhmut thuộc Ukraine. Hiện tại chưa có thông tin về phản ứng của Moscow cũng như Kiev đối với tuyên bố của ông Prigozhin. Tuy nhiên, nếu tuyên bố trên được xác nhận, điều đó sẽ đồng nghĩa với việc các lực lượng Nga đã kiểm soát gần một nửa thành phố và giành được chiến thắng lớn đầu tiên sau nhiều tháng. Bakhmut là một trong những khu vực giao tranh đẫm máu nhất trong trận chiến kéo dài hơn một năm qua. Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine trong báo cáo sáng ngày 8 tháng 3 cho biết, dù chịu tổn thất đáng kể, lực lượng Nga vẫn tiếp tục xông vào Bakhmut. Trước đó, hãng tin Reuters dẫn lời một nhân viên y tế thuộc lực lượng Kiev vào hôm 7 tháng 3 cho biết, tất cả các con đường sơ tán dẫn ra khỏi thành phố Bakhmut ở miền đông Ukraine đều bị pháo kích liên tục. Xe cứu thương và các phương tiện khác của Ukraine không ngừng hứng pháo kích, do đó rất khó để sơ tán người dân, tổn thất không kể xiết, đặc biệt là đối với các nhân viên y tế của chúng tôi. Giám đốc lực lượng vệ binh quốc gia Marek Atom nói với Reuters. Đơn vị của ông Atom hoạt động ở khu vực xung quanh thành phố Bakhmut, hỗ trợ sơ cứu cho các quân nhân Ukraine bị thương trong các trận giao tranh với Nga và sau đó đưa họ đến bệnh viện để điều trị. Tuần trước, quân đội Ukraine dường như đang chuẩn bị cho một cuộc rút lui chiến thuật khỏi Bakhmut. Tuy nhiên, theo Reuters, các lãnh đạo quân sự và chính trị ở Kiev hiện đang thảo luận về chiến lược tiếp tục bám trụ tại Bakhmut và gây thương vong cho lực lượng tấn công của Nga nhiều nhất có thể. Cùng lúc đó, trong một video công bố ngày 8 tháng 3, người sáng lập công ty quân sự tư nhân Wagner Nga, ông Prigozhin đã trò chuyện với các binh sĩ được cho là lính đánh thuê của công ty ông đang chiến đấu tại các vùng tiền tuyến về tình trạng thiếu đạn dược hiện nay. Theo video được Reuters đăng tải, một người đàn ông giấu tên trong bộ quân phục mệt mỏi nói rằng đơn vị của anh phải mượn đạn dược từ các trung đoàn khác. Reuters hiện không thể xác minh độc lập video này được ghi lại ở khi nào và ở đâu. Tuy nhiên, hình ảnh trong video cho thấy lực lượng quân đội đang bắn lựu pháo. Trước đó, ông Prigozhin cho biết quân đội của ông hiện đang siết chặt vòng vây thành phố Bakhmut của Ukraine. Tuy nhiên lại đang bị thiếu đạn dược và nếu họ buộc phải rút lui thì toàn bộ mặt trận Bakhmut sẽ sụp đổ. Chỉ huy nhóm lính đánh thuê đã thường xuyên chỉ trích các quan chức quốc phòng và các tướng lĩnh hàng đầu của Nga. Tháng trước, ông trùm Wagner đã cáo buộc các quan chức của Bộ Quốc phòng Nga phản quốc vì đã không cung cấp đạn dược cho lực lượng dân quân của ông. Trong một đoạn video dài gần 4 phút đăng tải trên kênh Telegram của nhóm lính Wagner vào hôm thứ Bảy tuần trước, ông Prigozhin cho biết các binh sĩ của ông lo ngại về việc Moscow sẽ biến họ thành vật tế thần nếu Nga thua trận.
Trong khi đó, theo Sky News đưa tin, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã cảnh báo rằng Bakhmut có thể sẽ thất thủ trong những ngày tới, dù lực lượng Nga đang gánh chịu tổn thất nặng nề. Cụ thể, phát biểu trước báo giới, trước cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng EU tại Stockholm, Thụy Điển vào hôm 8 tháng 3, ông Stoltenberg cho rằng Nga đang cố gắng bù đắp bằng số lượng sau lỗ hổng về chất lượng. Họ đã chịu tổn thất lớn nhưng chúng ta không thể loại trừ khả năng Bakhmut sau cùng có thể sẽ thất thủ trong những ngày tới. Bên cạnh đó, người đứng đầu NATO còn nhấn mạnh rằng việc Moscow chiếm giữ Bakhmut sẽ không nhất thiết nhằm đánh dấu một bước ngoặt trong cuộc xung đột hiện nay. Hồi đầu tuần này, thì Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết quân đội của ông sẽ tiếp tục bảo vệ thành phố phía đông Bakhmut, nơi vẫn đang bị kìm kẹp trước đòn tấn công mạnh mẽ của lực lượng Nga, bất chấp tổn thất nặng nề hiện nay. Tổng thống Zelensky vào hôm 7 tháng 3 vừa qua cũng cảnh báo rằng việc mất Bakhmut sẽ mở đường cho Nga chiếm các thành phố khác của tỉnh Donetsk. Cũng trong hôm 7 tháng 3, một binh sĩ có biệt danh là Firuk nói với TASS, quân Nga cũng đang củng cố các pháo đài dọc theo sông Dnipro thuộc tỉnh Kherson miền nam Ukraine. Chúng tôi đang xây dựng, củng cố công sự dọc theo phòng tuyến này. Chúng tôi sẽ đáp lại các lỗ hổng và bổ sung lực lượng phòng thủ. Chúng tôi làm việc mỗi ngày giữa giao tranh và những làn đạn pháo, binh sĩ Nga nói thêm. Theo người lính này, thì khi bị pháo kích ban ngày, các binh sĩ sẽ xây dựng công trình phòng thủ vào ban đêm. Ngoài ra, phía Nga nói quân nhân Ukraine đang tiến hành trinh sát từ bờ sông đối diện. Kiev cũng vừa thiết lập một đơn vị tác chiến radio, cố gắng nghe lén và thu thập tin tình báo. Thông tin về Nga củng cố phòng thủ ven sông Dnipro được đưa ra sau khi Mỹ vừa thông báo hỗ trợ cho Ukraine xe bọc thép Bắc Cầu M60, có thể phục vụ cho các chiến dịch vượt sông Dnipro để tấn công Nga và kiểm soát các vùng lãnh thổ. Xe bọc thép Bắc Cầu là một phương tiện bọc thép có gắn cầu kim loại di động, gập lại được. Nó giúp binh sĩ Ukraine có thể triển khai xe tăng và các phương tiện thiết giáp khác vượt qua sông, hào và những khoảng trống khác trên chiến trường một cách nhanh chóng. Mỹ, Đức, Anh và nhiều nước khác trước đó đã cam kết gửi xe tăng cho Ukraine. Chuyên gia cấp cao Jack Quatling, nghiên cứu về chiến tranh trên bộ ở Viện Russia ở London, cho rằng xe bọc thép Bắc Cầu rất cần thiết cho kế hoạch phản công của Ukraine. Nó cho phép xe bọc thép có thể vượt qua những con sông cạn và các khoảng trống mà nếu không có phương tiện này thì cả đoàn quân sẽ phải chậm lại, chuyên gia nói. Theo ông, thì thông qua viện trợ khí tài này, Mỹ đang chuẩn bị cho Ukraine tiếp tục phản công giành lại lãnh thổ. Theo trang tin The Drive, các chuyên gia quân sự cho rằng tần suất giao tranh của Nga và Ukraine đã giảm trong mùa đông vì thời tiết khắc nghiệt. Tại các khu quân sự dọc theo dòng sông Dnipro, hai bên chủ yếu sử dụng các loại vũ khí tầm xa để tập kích lẫn nhau. Tuy vậy thì khi nhiệt độ ấm dần lên, cả Nga và Ukraine được cho là sẽ khởi động lại các chiến dịch vượt sông quy mô lớn. Liên quan đến vụ nổ đường ống Nord Stream hồi đầu tháng 9 năm ngoái, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg ngày 8 tháng 3 cho biết chưa rõ ai sẽ phải chịu trách nhiệm cho vụ tấn công do cuộc điều tra của các nước về vụ phá hoại vẫn chưa hoàn thành. Những gì chúng ta biết là đã có vụ tấn công nhằm vào đường ống Nord Stream, một hành động phá hoại nhưng chúng ta vẫn chưa thể xác định ai đứng đằng sau, ông Stoltenberg phát biểu trước một cuộc họp Bộ trưởng Quốc phòng các nước Liên minh châu Âu ở Stockholm. Việc điều tra vẫn đang tiếp tục và tôi nghĩ điều nên làm là chờ kết quả hoàn chỉnh trước khi chúng ta nói thêm bất cứ điều gì về người đứng sau vụ việc, ông Stoltenberg bày tỏ. Trước đó, tờ New York Times ngày 7 tháng 3 viết rằng thông tin tình báo mới của giới chức Mỹ cho thấy một nhóm ủng hộ Ukraine đã phá hoại các đường ống dẫn khí đốt từ Nga tới châu Âu. Tuy nhiên, Tổng thống Zelensky và các quan chức ở Kiev không có dấu hiệu liên quan hay biết trước sự việc. Tại Stockholm, thì các bộ trưởng quốc phòng EU đã thảo luận về cung cấp thêm vũ khí cho Kiev. Theo Reuters, nhiều nước châu Âu đã nhất trí gửi xe tăng và lựu pháo cho Ukraine và đang tiến hành chuyển giao. Tuy nhiên, thì cần vài tháng để những loại khí tài này có thể sử dụng ở tiền phương. Về phía Kiev, theo trang RT đưa tin, trả lời trước báo giới khi được hỏi về vấn đề này, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Alexei Reznikov, vào hôm 8 tháng 3 cho biết, Kiev không có bất kỳ liên quan nào đến vụ phá hoại các đường ống Nord Stream. Đối với tôi, đó là một lời cáo buộc kỳ lạ. Ông nói sau khi đến dự cuộc họp không chính thức của các bộ trưởng quốc phòng EU ở Stockholm, Thụy Điển. Chúng tôi không liên quan gì đến vụ tấn công, vị quan chức nói, đồng thời bày tỏ tin tưởng cho rằng cuộc điều tra của các cơ quan chính phủ phơi bày mọi thứ. Chúng tôi không liên quan đến vụ tấn công, vị quan chức này nói, đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng cuộc điều tra của các cơ quan chính thức phơi bày mọi thứ.
Tuyên bố cho rằng Kiev tham gia vụ phá hoại là một hành động bổ sung đối với các lực lượng đặc biệt Ukraine, nhưng đây không phải là hoạt động của chúng tôi, vị quan chức nói thêm. Tháng trước, nhà báo điều tra cử cựu người Mỹ Seymour Hersh đã công bố một báo cáo chấn động, cáo buộc Washington phá hủy các đường ống Nord Stream. Ông Hersh cho rằng các thợ lặn của Hải quân Mỹ nói sự giúp đỡ của Na Uy đã đặt chất nổ trên các đường ống Nord Stream dưới biển Baltic vào tháng 6 năm 2022 và kích nổ từ xa 2 tháng sau đó. Nhà Trắng đã bác bỏ báo cáo của phóng viên từng đoạt giải Pulitzer, gọi đó là hoàn toàn sai sự thật và hư cấu. Cùng lúc đó, thì hãng tin Sky News đại sứ Ukraine tại Anh Vadim Steko vào hôm 8 tháng 3 cảnh báo cuộc chiến ở Ukraine đang trở thành cuộc xung đột toàn cầu. Theo đó, trong một cuộc phỏng vấn với Sky News, ông Steko đã thảo luận về một báo cáo độc quyền tiết lộ rằng Iran có thể đang gửi hàng triệu viên đạn và hàng trăm nghìn quả đạn pháo tới Nga. Đại sứ Ukraine cho rằng ông ấy sẽ không cảm thấy ngạc nhiên nếu điều đó là sự thật và vụ việc sẽ cần được điều tra thêm. Ngày càng có nhiều quốc gia tham gia vào cuộc chiến và bắt đầu chọn bên, ông Steko nói, đồng thời cảnh báo rằng Iran đang phạm phải một sai lầm lớn nếu dấn thân vào xung đột. Sẽ sớm thôi, từng bước một chúng tôi sẽ khiến Tehran hiểu rằng đứng về phía Nga là một lựa chọn sai lầm, đại sứ Ukraine nói. Trước đó, một nguồn tin an ninh tiết lộ với Sky News khẳng định rằng Iran đã bí mật cung cấp một lượng lớn đạn dược và pháo phản lực cho Nga để phục vụ cuộc chiến ở Ukraine và đang lên kế hoạch gửi thêm cho Moscow. Nguồn tin khẳng định 2 tàu chở hàng treo cờ đã rời cảng Iran hồi tháng 1 để tới Nga qua biển Caspian, mang theo khoảng 100 triệu viên đạn và khoảng 300.000 quả đạn pháo. Bên cạnh đó, thì lô hàng còn bao gồm cả đạn dùng cho bệ phóng tên lửa, súng cối và súng máy. Nguồn tin cũng cho biết Moscow đã dùng tiền mặt cho thương vụ mua bán này. Sky News hiện chưa thể xác minh tính xác thực của thông tin nói trên. Tuy nhiên, theo một chuyên gia quân sự, Nga đã phải chi trả một số tiền khá lớn cho lô hàng này. Trước đó, có nhiều thông tin cho rằng Nga đã cạn kiệt nguồn cung vũ khí sau hơn một năm phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Tehran từng nhiều lần bị cáo buộc cung cấp máy bay không người lái UAV cho Moscow, một trong những khí tài chủ lực hỗ trợ Nga phá hủy cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Theo nguồn tin an ninh, thì hai nước có một quan hệ quân sự chặt chẽ khi Nga vẫn coi Iran như một căn cứ hậu phương vững chắc. Cùng với sự hỗ trợ của Iran, thì Kiev và các đồng minh phương Tây gần đây cũng bắt đầu gia tăng lo ngại về khả năng Trung Quốc cung cấp vũ khí cho Nga, một động thái mà Mỹ cảnh báo sẽ khiến Bắc Kinh nhận hậu quả. Tuy nhiên, thì Trung Quốc đã bác bỏ cáo buộc này. Trong lúc xe chiến đấu và lựu pháo do phương Tây sản xuất đã trở thành khí tài làm thay đổi cục diện ở Ukraine, một công ty tại Cộng hòa Séc cũng nhận thấy nhu cầu tăng vọt về mô hình vũ khí bơm hơi. Inflatech Decoy là nhà sản xuất vũ khí giả ở Cộng hòa Séc. Trong năm nay, họ bổ sung mô hình bệ phóng pháo HIMARS vào danh sách hơn 30 mô hình vũ khí bơm hơi có kích cỡ như thật. Những sản phẩm này được bán cho quân đội trên khắp thế giới, giám đốc điều hành Wojtek Fresher nói với báo chí vào hôm 6 tháng 3. Inflatech không xác nhận Ukraine đã tiếp nhận những mô hình vũ khí bơm hơi này, nhưng ông Fresher cho biết sản phẩm của công ty bằng cách nào đó đã đến tay Kiev. Các mô hình của Inflatech đang và sẽ tìm cách đến Ukraine, giám đốc nói. Bộ Quốc phòng Cộng hòa Séc từ chối đưa ra bình luận khi phóng viên Reuters đặt câu hỏi. Quốc gia này đã cung cấp viện trợ quân sự cho Ukraine. Các mô hình làm bằng chất liệu tơ nhân tạo, hình dáng và kích cỡ của chúng giống như thật, có thể đánh lừa đối phương trong chiến đấu. Vũ khí cũng phát nhiệt để dẫn dụ tên lửa và chúng xuất hiện trong radar để đánh lừa năng lực trinh sát của đối phương. Mô hình có thể gấp gọn để 2-4 binh sĩ vận chuyển dễ dàng, công ty cho biết cần tốn khoảng 10 phút để bơm phóng nó. Mô hình HIMARS nặng 43 kg, giám đốc Fresher nói với các phóng viên tại nhà máy của công ty ở thành phố Desin, phía Bắc Cộng hòa Séc. Mỗi mô hình có giá từ 10.000 đến 100.000 đô la, ông Fresher nói. Nếu bạn dẫn dụ kẻ thù phá hủy các mô hình như thế này, thì đối phương sẽ phải dùng vũ khí đắt gấp 4 lần, thậm chí gấp 20 lần mô hình, và theo đó bạn thắng lợi về tài chính. Inflatech cho biết họ ăn nên làm ra kể từ khi Nga tấn công Ukraine hồi cuối tháng 2 năm ngoái. Mỗi tháng, công ty sản xuất hàng chục mô hình vũ khí thí mạng. Giám đốc Fresher ước tính tốc độ tăng trưởng của công ty năm 2022 có thể vượt hơn 100%. Ở diễn biến khác, liên quan đến vấn đề an ninh của các cơ sở hạt nhân tại Ukraine, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh vào hôm 8 tháng 3 khẳng định Bắc Kinh quyết định hỗ trợ hơn 200.000 euro để đảm bảo an toàn cho các cơ sở hạt nhân của Ukraine thông qua Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Trước đó, đại diện thường trực của Trung Quốc Li Song tại Liên Hợp Quốc vào hôm 6 tháng 3 cũng đề cập đến gói hỗ trợ này khi phát biểu tại một cuộc họp của Hội đồng Thống nhất IAEA. Phát biểu tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh, bà Mao Ning xác nhận thông tin trên, đồng thời lưu ý rằng Trung Quốc coi việc thúc đẩy các hợp tác quốc tế về an ninh hạt nhân là một trong những ưu tiên của nước này. Trung Quốc luôn coi trọng vấn đề an ninh hạt nhân và tích cực cam kết hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã công bố tài liệu sáng kiến an ninh toàn cầu, trong đó coi hợp tác quốc tế về an ninh hạt nhân là một trong những lập trường rõ ràng của Trung Quốc về giải quyết chính trị cho cuộc khủng hoảng Ukraine. Tài liệu cũng chỉ ra rằng Trung Quốc phản đối các cuộc tấn công vũ trang vào các cơ sở hạt nhân và ủng hộ IAEA đóng vai trò xây dựng trong việc thúc đẩy an toàn và ổn định tại các cơ sở hạt nhân, bà Mao nói. Đó là những gì chúng tôi cam kết và sẽ làm. Trung Quốc sẽ tiếp tục hợp tác với phần còn lại của cộng đồng quốc tế để thúc đẩy việc thiết lập một hệ thống an ninh hạt nhân quốc tế mang tính công bằng, hợp tác và đôi bên cùng có lợi. Người phát ngôn nói thêm. Song song với đó, theo đài NHK ngày 8 tháng 3 đưa tin, công tố viên hàng đầu của Trung Quốc cho biết 78.000 người đã bị buộc tội tham nhũng trong khoảng thời gian 5 năm cho đến năm 2022 ở nước này. Tổng kiểm soát Zhang Chun đã công bố con số này tại Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc vào hôm 7 tháng 3. Con số này thấp hơn nhiều so với con số nhiệm kỳ 5 năm đầu tiên của Chủ tịch Tập Cận Bình cho đến năm 2017, khi có hơn 250.000 người bị truy tố. Nhưng theo NHK, tình trạng tham nhũng vẫn lan rộng bất chấp chiến dịch đả hồ của chính quyền Tập Cận Bình. Vị quan chức Trung Quốc cũng báo cáo rằng số vụ án hình sự làm gián đoạn trật tự kinh tế và thị trường đã tăng hơn 30% so với giai đoạn 5 năm trước. Ông chỉ ra rằng các công tố viên sẽ bảo vệ lợi ích của các nhà đầu tư và trừng phạt nghiêm khắc những kẻ phạm tội. Tại Argentina, Reuters vào ngày 8 tháng 3 dẫn lời Tổng thống nước này Alberto Fernández tuyên bố sẽ triển khai 1.400 đặc vụ liên bang và một phần quân đội Argentina để tăng cường an ninh tại thành phố Rosarito. Thông báo đưa ra vài ngày sau khi gia đình của ngôi sao bóng đá Lionel Messi bị tấn công. Chúng tôi sẽ chấm dứt bạo lực và những kẻ buôn cái chết, Tổng thống Argentina nói trong thông điệp gửi đến toàn quốc trên truyền hình. Ngoài các biện pháp này, thì 600 camera giám sát có tính năng nhận dạng khuôn mặt sẽ được thiết lập trong thành phố. Cùng với đó là biện pháp tăng cường kiểm soát nhà tù và thành lập một phái đoàn của đơn vị thông tin tài chính, nhằm ngăn chặn tình trạng rửa tiền trái phép. Theo các báo cáo tư pháp, thành phố này có tỷ lệ giết người cao nhất ở Argentina do sự tồn tại của các băng nhóm liên quan đến buôn bán chất cấm. Các vụ đụng độ gây thương vong thường xuyên được báo cáo. Vào ngày 2 tháng 3, thì 2 người đàn ông đi xe máy đã bắn hàng chục phát súng vào một siêu thị của nhà vợ Messi, để lại thông điệp đe dọa cầu thủ bóng đá này không ai bị thương sau vụ nổ súng. Trong khi đó, bạo lực bùng phát trong biểu tình ở Pháp, cảnh sát dùng vòi rồng và hơi cay giải tán đám đông sau khi người biểu tình ném đá và nhiều vật khác vào lực lượng an ninh. Gần 1,3 triệu người Pháp đã xuống đường trên khắp cả nước trong ngày 7 tháng 3, phản đối nỗ lực cải cách hưu trí của chính quyền Tổng thống Emmanuel Macron. Bộ Nội vụ cho biết đây là ngày thứ 6 liên tiếp xảy ra biểu tình và cũng có số người tham gia lớn nhất. Người lao động và chính phủ Pháp đang tiến sát đến cột mốc quan trọng khi ông Macron hy vọng đến trước tháng 4, Quốc hội sẽ thông qua kế hoạch nâng tuổi nghỉ hưu thêm 2 năm lên 64. Giới phân tích đánh giá kế hoạch này có thể tạo ra thay đổi đột phá về quỹ hưu trí và giúp thu hút đầu tư. Tuy nhiên, 1,3 triệu người vừa xuống đường ở Pháp thì không nghĩ như vậy. Theo Reuters đưa tin, một thanh niên người Liban đã dùng các vật liệu tái chế để tạo ra tua bin gió có thể cung cấp điện cho gia đình và hàng xóm của mình. Là một người đam mê khoa học, anh Mohammad Sabsabi, 25 tuổi cho biết được làm việc trong lĩnh vực năng lượng tái tạo và công nghệ luôn là sứ mệnh của anh. Anh Sabsabi đã đọc sách và tạo ra nhiều nguyên mẫu trước khi tua bin Green X ra đời. Trước đó, tua bin Green X được chế tạo từ các cánh quạt cắt ra từ thùng nhựa đã qua sử dụng. Tua bin sau đó sẽ được gắn vào một máy phát điện gắn để tạo ra điện. Anh Sabsabi cũng lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời để có thể lấy điện sử dụng vào những ngày ít gió. Anh Sabsabi cho biết tua pin này có thể tạo ra từ 4,5 đến 6 ampe và có thể cung cấp điện cho 6 người hàng xóm của anh. Nhiều người dân Liban đã phải dùng các máy phát điện tư nhân chạy bằng dầu diesel để có được năng lượng sử dụng hàng ngày, mặc dù phương án này hiện nay cũng vượt ngoài khả năng của nhiều người. Liban đã rơi vào tình trạng khủng hoảng kinh tế trầm trọng, khiến nguồn cung cấp nhiên liệu nhập khẩu cạn kiệt. Mệnh giá đồng tiền tại nước này cũng đã giảm đáng kể lên đến 90% kể từ năm 2019. Hàng xóm của anh Mohammad Sabsabi, bà Anham Saitari, 75 tuổi cho biết đã không còn khả năng chi trả cho một máy phát điện tư nhân.
Dự án của anh Sapsabi đã có thể giúp bà có nguồn điện miễn phí để thắp sáng 2 chiếc đèn, điều mà giờ đây bà không còn đủ khả năng để chi trả, thậm chí là mua nến để thắp sáng. Anh Sapsabi cho biết là dự án tua bin gió được thành lập vào tháng 9 năm 2022, với tuổi thọ dự kiến khoảng 20 đến 25 năm. Hình ảnh từ camera an ninh ghi lại khung cảnh tuyết rơi nặng hạt ở khu dân cư Great Line, bang California, Mỹ. Nơi này đang hứng tuyết rơi kỷ lục theo Reuters. Trong video công bố vào hôm 7 tháng 3, một phụ nữ chật vật bước ra khỏi nhà với các cầu thang phủ trong tuyết trắng. Đội tuần tra cao tốc ở thị trấn Chusky của tiểu bang cũng đang tất bật với công việc đảm bảo an toàn giao thông. Ngày 6 tháng 3, đội tuần tra đăng video một cảnh sát cầm tấm bảng tuyết miễn phí. Đây là thông điệp hài hước khi xung quanh anh các máy ủi đã thu dọn hàng tấn tuyết đóng dày trên mặt đất. Phòng nghiên cứu Snow của Đại học California ở Berkeley ghi nhận rằng thị trấn Chusky đang chìm trong lớp tuyết dày khoảng 5 mét trong 2 tuần qua, khi mà bão mùa đông càn quét tiểu bang. Tuyết, mưa và mưa đá đã ồ ạt trút xuống California từ cuối tuần trước. Nhiều nơi chứng kiến nhiệt độ giảm sâu dù vùng đất này vốn có thời tiết ôn hòa và nổi tiếng với những ngày nắng đẹp. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.